Đàm Vĩnh Hưng đau đớn công bố sự thật khủng khiếp về mẹ ruột. Là một trong những ngôi sao nổi tiếng hàng đầu showbiz Việt, người hâm mộ thậm chí còn dành tặng Đàm Vĩnh Hưng danh hiệu ông hoàng nhạc Việt, đủ để thấy danh tiếng và vị trí của Mr. Đàm tại Vpop cũng như trong lòng những người hâm mộ của anh. Nhiều năm hoạt động nghệ thuật, Đàm Vĩnh Hưng đã đạt được không ít thành tích đáng nể, nhưng những thị phi, scandal vây quanh anh cũng rất nhiều. Mặc dù vậy, có lẽ tất cả những điều đó đều không sánh được với những tiết lộ động trời mà Mr. Đàm vừa mới chia sẻ cùng mọi người trên trang cá nhân của anh. Thực hiện livestream với một gương mặt buồn, Đàm Vĩnh Hưng cho biết mình đi đến quyết định này bởi sự việc đã kéo dài trong nhiều năm qua và anh không còn chịu đựng thêm được nữa. Đàm Vĩnh Hưng đau xót khi phải vạch áo cho người xem lưng về nợ nần khiến anh phải nai lưng làm để trả nợ hơn 10 tỷ trong những năm qua. Theo đó, mẹ ruột của nam ca sĩ đã gây ra rất nhiều nợ nần trong nhiều năm qua và anh không còn đếm xuể số lần mình phải đi trả nợ cho mẹ. Điều đáng nói, mẹ của nam ca sĩ đã đi vay nợ tất cả mọi người quen biết với anh, thậm chí các fan của Đàm Vĩnh Hưng hay những người làm công cho gia đình. Ngay cả những người khốn khó nhất như người bán sữa đậu nành ngoài đường hay người vừa bị tai nạn giao thông có một số tiền người ta đền bù cũng bị má Hưng mượn. Nam ca sĩ kể. Đàm Vĩnh Hưng khẳng định mục đích sử dụng của số tiền mẹ anh đi vay mượn nhiều người chỉ có bản thân bà mới biết. Anh không phải là người đồng lõa, tiếp tay cho việc này, nhưng cũng không thể im lặng bao che cho bà thêm được nữa. Vì những lần vay nợ triền miên của mẹ, Đàm Vĩnh Hưng đã từng trải qua cảnh bị chửi bới, ném đồ đạc vào nhà, bị xé quần áo giữa đường khi còn thơ ấu. Dù đã trưởng thành, đi hát có tiền, nhưng những cơn ác mộng là hậu quả cho việc làm của mẹ anh vẫn luôn đeo đẳng nam ca sĩ. Thậm chí có những khi anh đứng hát trên sân khấu, sau cánh gà có những người chủ nợ của mẹ anh đứng đợi để lấy tiền cát xê đi hát của anh trừ nợ. Chia sẻ những điều này khiến nam ca sĩ cảm thấy rất đau khổ, tủi nhục, nhưng anh không còn cách nào khác, bởi anh muốn tất cả những bi kịch này chấm dứt để không có những người bị mẹ anh vay nợ, mượn tên tuổi anh mượn tiền và trên tất cả là gia đình anh có được sự bình yên. Hưng đã nghĩ ra rất nhiều cách để giải quyết nhưng không có cách nào làm được cả. Rất khó nghĩ khi ở cương vị của Hưng, nam ca sĩ giải bày. Theo Đàm Vĩnh Hưng, chỉ trong 10 năm qua anh đã phải trả số nợ của mẹ mình lên đến 20 tỷ, có những tháng phải trả nợ 500 đến 600 triệu đồng. Nhưng đến thời điểm hiện tại, anh cảm thấy mình không thể gắng gượng thêm được nữa, vì vậy mới quyết định dừng lại và nói ra hết tất cả. Tất cả những đồng tiền để dành cho tương lai của Hưng về sau này, hay cho con cái của Hưng đều đã ra đi hết rồi. Chỉ còn cái ngôi nhà này thôi, Hưng không thể dành tiền cho tương lai của mình, của con mình để trả nợ cho thú vui của mẹ Hưng thêm được nữa. Hưng không thể nào rơi vào viễn cảnh trở thành một nghệ sĩ già, yếu, bệnh tật nằm đó để chờ các đồng nghiệp của mình hát những đêm từ thiện để gom tiền giúp mình chữa bệnh. Hưng không thể chấp nhận mình như vậy được. Mr. Đàm tâm sự, anh từng đưa mẹ mình sang Mỹ, nhưng sau cùng vì những lời van xin, khóc lóc và ước nguyện của em gái anh khi muốn được nhìn thấy bà vào ngày Giáng sinh, nên cuối cùng anh lại đưa mẹ trở về Việt Nam. Nam ca sĩ cho biết, trong suốt hàng ngàn ca khúc đã được anh thể hiện trong suốt sự nghiệp ca hát, anh chỉ hát đúng một ca khúc về mẹ, để khi bà nghe được mong bà hồi tâm chuyển ý, hiểu được tấm lòng của anh. Nhưng tất cả đều không được như anh mong đợi. Đó là lý do Mr. Đàm vẫn luôn miệt mài chạy show, miệt mài đi hát khi đã có được danh tiếng và vị trí vững chắc ở showbiz Việt. Cũng vì lẽ đó mà anh cảm thấy xấu hổ, mặc cảm, không dám yêu đương, tiến tới với ai vì gánh nặng gia đình còn trên vai khiến anh không có khả năng bảo bọc cho người mà mình yêu thương. Nói về những điều này, nam ca sĩ thậm chí bật khóc nức nở vì xúc động và bất lực. Mặc dù anh không phải là người vay nợ, nhưng phận làm con, anh phải gánh chịu những khoản nợ của mẹ mình, không những thế là cả những lời thóa mạ, hành động xúc phạm của những người cho vay. Anh hiểu tất cả những điều ấy bởi đó là đồng tiền xương máu, mồ hôi nước mắt của mọi người, có vay phải có trả. Nhưng anh mong muốn mọi người thấu hiểu cho hoàn cảnh và sự có nghĩ của mình. Biết rằng khi tiết lộ sự thật này, mình sẽ nhận phải những ý kiến trái chiều, nhưng anh có thể chấp nhận tất cả, chỉ mong sự bi kịch này có thể dừng lại, trở thành sự giải thoát cho bản thân anh và cho cả gia đình.
Hưng biết hình ảnh của mình đang rất là xấu, chưa bao giờ để cho công chúng thấy mình thảm hại như thế này. Nhưng mà Hưng hết cách rồi, Hưng phải làm như vậy thôi. Khi kể về những điều này, nam ca sĩ nhiều lần bật khóc nức nở vì sự dằn vặt, đau khổ về mối bi kịch của bản thân anh, gia đình anh. Cùng với đó, anh cũng có những lời chia sẻ, khẳng định quyết tâm của mình trước khi quyết định nói ra hết tất cả sự thật về mẹ mình. Tôi nghĩ rằng đã đến thời điểm cần phải cứng rắn đúng nghĩa nhất để bước vào cuộc chiến đầy khó khăn nhất của 45 năm làm con người của tôi. Tôi biết chắc đây sẽ là một loại vũ khí mới dành cho những kẻ ganh tị và không ưa tôi có thêm đồ chơi để tiếp tục ra tay với tôi. Và nó cũng là một ca đại phẫu để giải quyết khối u bệnh hoạn, kinh tởm mà nó đã đeo bám gia đình tôi suốt hơn 30 năm qua. Tôi đã bỏ qua và chấp nhận sự tấn công của những kẻ ác miệng, thiếu hiểu biết và không có lòng cảm thông đó. Tôi chính thức tuyên chiến và đánh một trận cho tơi bời tất cả. Dẫu có như thế nào thì tôi cũng xin đón nhận. Hơn ai hết, tôi tin vào những quyết định của mình, vì tôi đã nhận ra cả một cuộc đời tôi cho đến giờ phút này và cả về sau đều gói trong hai chữ số phận. Khi sự chứa đựng đã ở đỉnh điểm thì buộc lòng cái vỏ bọc kia phải toác hoặc vỡ tung. Hôm nay tôi quyết định chọn giải pháp này mà không cần hỏi lại lý trí của mình một lần nào nữa. Bởi hơn 30 năm nay, tôi cũng vì một chữ nhục mà đã bao che, đã tự làm luật sư bào chữa cho khối u đó, một cách khó nhọc nhất, khi mà tâm lý và tâm thế của tôi ở một vị trí khó nói nhất. Hy vọng là mọi người dành tư duy của mình nhiều hơn mọi ngày để đọc kỹ và hiểu kỹ từng chữ mà tôi phải chọn lựa vô cùng cẩn thận để viết xuống đây. Tôi sẽ nói bằng giọng của mình, khuôn mặt của mình, để không trốn tránh hay hoảng sợ rồi đổ lỗi cho trợ lý hay người thân quá bức xúc giùm tôi mà viết ra. Không ai khác, chính tôi. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hãy like, share, comment và subscribe để ủng hộ kênh.